Trong đời cô, mỗi khi bước ra khỏi sân khấu, Triệu Lệ Dĩnh thường im lặng thật lâu, không phải vì mệt mỏi, mà bởi cô cần thời gian để trở lại với chính mình người phụ nữ bình thường, không phải minh tinh, không phải nữ chính hoàn hảo trong mọi kịch bản. Đêm ấy, sau một buổi quay dài, cô ngồi trong phòng hóa trang vắng lặng, nhìn vào gương, ánh đèn phản chiếu đôi mắt trong veo, nhưng sâu trong đó là những câu chuyện chưa ai biết, những điều mà cô từng giữ kín suốt nhiều năm qua. Có người từng hỏi trong đời cô, ai là người khiến cô không thể quên, cô chỉ cười, không ai cả, mà cũng có, bởi vì người đàn ông ấy, dù đã rời xa, vẫn như một nốt nhạc nhỏ còn ngân mãi trong tim cô, âm thanh của thanh xuân, của yêu thương và cả những điều dang dở. Ngày đầu tiên họ gặp nhau, không có tiếng sét ái tình, cũng chẳng có kịch tính như trong phim, chỉ là hai con người cùng bước vào trường quay, cùng đọc kịch bản, cùng cười vì một cảnh quay lỗi. Triệu Lệ Dĩnh khi đó vẫn là cô gái nhỏ bé, giản dị, ánh mắt trong sáng, luôn cúi đầu chào mọi người, còn anh người đàn ông ấy lại mang dáng vẻ trầm ổn, lịch thiệp, có nụ cười ấm như nắng đầu đông. Họ không biết rằng chính buổi sáng hôm đó sẽ mở ra một chương dài nhất trong cuộc đời cả hai. Anh không tán tỉnh cô bằng lời hoa mỹ, mà bằng ánh nhìn dịu dàng khi cô mệt, bằng cách đưa cho cô chai nước giữa trường quay, bằng những câu nói giản dị: em đừng lo, cảnh này anh sẽ quay cùng em đến khi nào ổn thì thôi. Cô không phải người dễ rung động, nhưng trái tim vẫn khẽ rung lên như cơn gió lướt qua mặt hồ tĩnh lặng. Không ai biết chính xác họ bắt đầu